Đừng gõ thế con cái đấy. Ủa, coi ủa. Chữa thừa hơi. Nè, cái gọi công đoạn thôi. Ôi trời, chơi món này mình được món kia. Tôi thử thôi, tôi làm gì đâu. Chơi đi, quay cả anh. Chậm chậm nhá, đẩy chậm chậm. Con gì đó. Để lại thúc cái phát cho mình chúng ta. Có cái môn này. Déo. Chiều người. Vẽ là sau có tay thì nhìn cái đầu rồi.
giờ Hải Dương đi. Nếu cái này gặp làm của ông cũng như ông đi làm hộ tôi. Thôi, nhận được chưa? Cái này đi. Bắt nha. Tôi bắt đi. Nói tao viết chậm thì viết hết mẹ rồi. Được rồi, cầm lại nha. Mặt bé là to à? Thì sáng rồi. Tôi xếp lại. Thôi nha. Gấp xuống anh. Đó. Ngồi đây đừng ngồi đây nó phát. Vào đây.